Trước đây chúng ta chỉ có 5 thành phố trực thuộc trung ương quen thuộc là Hà Nội là 1, Hải Phòng là 2, Đà Nẵng là 3, Thành phố Hồ Chí Minh là 4 và Cần Thơ là 5. Sau đó Huế được nâng cấp rồi đến Đồng Nai và mới nhất là Quảng Ninh cùng Bắc Ninh. Như vậy Việt Nam đã hình thành nhóm gồm 9 thành phố trực thuộc trung ương. Mà thực ra thì giờ không còn thành phố cấp tỉnh nữa nên gọi là 9 thành phố cũng được. Nghe đến hai chữ thành phố, nhiều người thường nghĩ ngay đến nhà cao tầng, đường xe đông đúc, chung cư, phố xá chen chúc. Nhưng thành phố trực thuộc trung ương không chỉ đơn giản như vậy. Đây là một đơn vị hành chính ngang với cấp tỉnh. Vì thế, một thành phố trực thuộc trung ương hoàn toàn có thể có cả núi, rừng, biển, đồng ruộng, biên giới và cả làng quê. Video này sẽ nói về cả 9 thành phố trực thuộc trung ương của Việt Nam và những cái nhất của các thành phố này. Đầu tiên hãy nói về Bắc Ninh. Bắc Ninh hiện nay không còn là một tỉnh nhỏ nhất Việt Nam nằm sát Hà Nội như nhiều người từng biết. Sau đợt sắp xếp năm 2025, Bắc Ninh và Bắc Giang đã về chung một nhà. Vì thế Bắc Ninh mới rộng hơn nhiều, dân cũng đông hơn rất nhiều. Thành phố Bắc Ninh mới có diện tích khoảng 4.700 km² và dân số khoảng gần 4 triệu người. Con số này rất lớn nếu so với Bắc Ninh cũ. Về vị trí, Bắc Ninh nằm ngay sát Hà Nội, lại nằm trên tuyến Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn. Đây là một khu vực nằm đúng giữa mạng lưới giao thông và công nghiệp quan trọng nhất của miền Bắc. Thế mạnh nổi bật nhất của Bắc Ninh là công nghiệp điện tử. Nhiều tập đoàn lớn đã đặt nhà máy ở đây. Samsung là cái tên nổi tiếng nhất. Bắc Giang cũ cũng có rất nhiều khu công nghiệp lớn. Khi hai khu vực hợp lại, Bắc Ninh trở thành một trong những trung tâm sản xuất công nghiệp mạnh nhất của cả nước. Nhưng Bắc Ninh không chỉ có nhà máy. Đây còn là vùng đất Kinh Bắc nổi tiếng với quan họ, đình làng, chùa cổ và văn hóa lâu đời. Phía Bắc của thành phố mới lại có một vùng trung du và đồi núi của Bắc Giang cũ. Thế nên, Bắc Ninh mới vừa có công nghiệp hiện đại, vừa có không gian văn hóa và nông thôn rất rộng. Điều thú vị hơn nữa là Bắc Ninh nằm giữa một chuỗi thành phố trực thuộc trung ương rất gần nhau, từ Hà Nội đi qua Bắc Ninh, Hải Phòng rồi Quảng Ninh. Miền Bắc vì thế đang hình thành một dải đô thị và công nghiệp cực lớn. Đó là thành phố trực thuộc trung ương thứ 9 là Bắc Ninh. Thứ 8 đó là Quảng Ninh. Nếu Bắc Ninh nổi bật với công nghiệp, Quảng Ninh lại giống như một Việt Nam thu nhỏ. Đây là một nơi có gần như đủ mọi dạng địa hình. Có núi, có rừng, có biển, có đảo, có cửa khẩu, có biên giới với Trung Quốc, có vùng khai thác than và đặc biệt có vịnh Hạ Long nổi tiếng trên toàn thế giới. Quảng Ninh có diện tích hơn 6.200 km² và dân số hơn 1,5 triệu người. Thành phố kéo dài từ khu vực Đông Triều Quảng Yên ở phía Tây tới Móng Cái sát biên giới Trung Quốc ở phía Đông. Phía ngoài biển lại có hàng loạt đảo lớn nhỏ, trong đó có Vân Đồn và Cô Tô. Điểm mạnh của Quảng Ninh là kinh tế rất đa dạng, Hạ Long mạnh với du lịch, Cẩm Phả nổi tiếng với than, Quảng Yên phát triển công nghiệp và cảng biển, Móng Cái là cửa khẩu lớn nối với Trung Quốc, Vân Đồn có sân bay và tiềm năng du lịch biển, Cô Tô nổi tiếng với đảo và bãi biển đẹp. Vì vậy Quảng Ninh không chỉ có một trung tâm đông đúc rồi xung quanh là vùng phụ cận như nhiều thành phố khác. Đây là một không gian rất dài và rất rộng. Quảng Ninh cũng cho thấy rất rõ cách hiểu về hai chữ thành phố trong thời đại này. Thành phố không chỉ có đô thị hiện đại, thành phố còn có làng chài, vùng núi, đồng bào dân tộc và những hòn đảo xa bờ. Đó là điều làm Quảng Ninh khác hẳn nhiều thành phố lớn trên thế giới. 7 là Đồng Nai. Đồng Nai hiện tại là thành phố rộng nhất của Việt Nam. Đồng Nai là một trường hợp rất đặc biệt. Sau khi Đồng Nai cũ và Bình Phước cũ được hợp nhất, địa phương mới có diện tích hơn 12.700 km². Với quy mô đó, Đồng Nai trở thành thành phố trực thuộc trung ương rộng nhất Việt Nam. Đồng Nai mới kéo dài từ Biên Hòa, Long Thành, Nhơn Trạch ở phía Nam lên tới các vùng cao su và biên giới Campuchia của Bình Phước cũ ở phía Bắc. Thành phố này có đủ loại không gian, có khu công nghiệp dày đặc, có rừng, có hồ Trị An, có vườn quốc gia, có vùng trồng cao su, có khu dân cư đông đúc, có cửa khẩu, khoảng cách giữa các khu vực rất khác nhau. Thế mạnh lớn nhất của Đồng Nai là công nghiệp và vận tải. Biên Hòa từ lâu đã là một trung tâm công nghiệp lớn, Bình Phước cũ lại có quỹ đất rộng, nhưng còn át chủ bài thực sự là sân bay quốc tế Long Thành. Khi Long Thành hoạt động đầy đủ, Đồng Nai sẽ có một lợi thế rất lớn. Thành phố nằm sát thành phố Hồ Chí Minh, gần cảng biển, gần các tuyến cao tốc lớn, lại có sân bay quốc tế quy mô lớn. Điều này biến Đồng Nai thành một trung tâm vận chuyển hàng hóa và công nghiệp cực kỳ quan trọng ở phía Nam. 6 là Huế. Huế trở thành thành phố trực thuộc trung ương từ đầu năm 2025. Đây là một bước thay đổi lớn. Trước đó khu vực này là tỉnh Thừa Thiên Huế. Sau khi chuyển đổi, toàn bộ địa giới của tỉnh cũ trở thành thành phố Huế. Vì vậy thành phố Huế không chỉ có khu vực Đại Nội, sông Hương hay các phố xá ở trung tâm. Thành phố còn kéo dài từ Biển Đông tới vùng núi giáp Lào, có đầm phá, rừng, làng quê và vùng cao. Điểm nổi bật của Huế là văn hóa và lịch sử. Đây từng là kinh đô của triều Nguyễn. Vì vậy Huế còn giữ được hệ thống cung điện, thành quách, lăng vua, chùa chiền và nhiều công trình cổ.
Những thứ này không chỉ có giá trị du lịch mà còn tạo nên bản sắc riêng của thành phố. Huế cũng nổi tiếng với ẩm thực, âm nhạc cung đình và lối sống nhẹ nhàng. Chính vì vậy, cách phát triển của Huế sẽ rất khác thành phố Hồ Chí Minh hay Bắc Ninh. Huế không chỉ xây thêm thật nhiều nhà cao tầng rồi coi đó là hiện đại. Điều quan trọng hơn là làm sao thành phố phát triển mà không mất đi vẻ cổ kính. Có thể nói, Huế là thành phố trực thuộc Trung ương có màu sắc văn hóa rõ nhất trong bộ 9 thành phố trực thuộc Trung ương. 5 là Cần Thơ. Cần Thơ trở thành thành phố trực thuộc Trung ương từ năm 2004. Trong nhiều năm, đây là thành phố lớn nhất và quan trọng nhất của đồng bằng sông Cửu Long. Cần Thơ nổi tiếng với sông Hậu, chợ nổi, vườn cây và văn hóa miền Tây. Nhưng sau khi hợp nhất với Hậu Giang và Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ mới đã thay đổi hoàn toàn về quy mô. Cần Thơ mới rộng hơn 6.300 km vuông và có khoảng hơn 4 triệu dân. Đặc biệt nhất là thành phố giờ đây có đường bờ biển. Trước đây Cần Thơ cũ nằm sâu trong đất liền. Sau khi nhập Sóc Trăng, địa giới đã kéo ra tận Biển Đông. Điều đó giúp Cần Thơ có thêm nhiều lợi thế mới. Không chỉ có nông nghiệp và thương mại, thành phố còn có kinh tế biển, nuôi trồng thủy sản và cảng biển. Vai trò lớn nhất của Cần Thơ vẫn là trung tâm của miền Tây. Người dân nhiều tỉnh xung quanh lên Cần Thơ để học đại học, khám bệnh, mua sắm, làm việc và giao thương. Trong tương lai, khi cao tốc và các tuyến đường lớn được hoàn thiện, vai trò này còn mạnh hơn. 4 là Đà Nẵng, thành phố miền Trung rộng ra hàng chục lần. Đà Nẵng trở thành thành phố trực thuộc Trung ương từ năm 1997. Trước đây Đà Nẵng nổi tiếng là một thành phố ven biển khá gọn, có sông Hàn, có bán đảo Sơn Trà, có bãi biển Mỹ Khê, có sân bay nằm ngay gần trung tâm. Nhưng sau khi hợp nhất với Quảng Nam, Đà Nẵng mới trở nên lớn hơn rất nhiều, diện tích lên đến gần 11.900 km vuông. Từ một thành phố ven biển, Đà Nẵng giờ có cả vùng núi rộng lớn và đường biên giới với Lào. Thành phố mới cũng sở hữu nhiều địa điểm rất nổi tiếng. Hội An nằm trong địa giới Đà Nẵng mới, Mỹ Sơn cũng vậy, Chu Lai trở thành một phần của thành phố. Như vậy trong cùng một đơn vị hành chính có cả đô thị hiện đại, phố cổ, thánh địa, biển, rừng, núi. Vị trí Đà Nẵng rất đẹp, thành phố nằm giữa chiều dài đất nước, phía đông hướng ra Biển Đông, phía tây có thể kết nối sang Lào và xa hơn là Thái Lan. Đây là lợi thế lớn cho du lịch, vận tải và giao thương. Nếu trước đây người ta gọi Đà Nẵng là thành phố đáng sống, thì Đà Nẵng mới đang hướng tới vai trò lớn hơn nhiều, không chỉ là điểm du lịch mà còn là một trung tâm kinh tế của cả miền Trung. 3 là thành phố Hồ Chí Minh. Thành phố Hồ Chí Minh là cái tên quen thuộc nhất khi nói về kinh tế Việt Nam. Sau khi thành phố Hồ Chí Minh hợp nhất với Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh mới đã trở thành một siêu đô thị rất lớn, diện tích gần 6.800 km vuông và dân số bây giờ đã khoảng 14 triệu người. Điều quan trọng nhất là 3 khu vực cũ bổ sung rất tốt cho nhau. Thành phố Hồ Chí Minh cũ mạnh về tài chính, thương mại và dịch vụ. Bình Dương cũ thì nổi tiếng với công nghiệp. Bà Rịa Vũng Tàu cũ có cảng biển nước sâu, dầu khí và du lịch. Khi ghép lại, thành phố Hồ Chí Minh mới có gần như đầy đủ mọi thứ. Có trung tâm tài chính, có khu công nghiệp, có cảng biển, có sân bay, có bãi biển và có vùng dầu khí, cũng như có côn đảo. Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giữ vai trò đầu tàu kinh tế lớn nhất của Việt Nam. Đây là nơi tập trung rất nhiều doanh nghiệp, việc làm và hoạt động thương mại. Nếu Hà Nội là trung tâm chính trị của cả nước, thì thành phố Hồ Chí Minh là cỗ máy kinh tế lớn nhất của cả nước. 2 là Hải Phòng. Hải Phòng là một trong những thành phố trực thuộc Trung ương lâu đời nhất. Từ xưa, Hải Phòng đã có vị thế đặc biệt trong hệ thống hành chính. Điểm mạnh lớn nhất của Hải Phòng nằm ngay trong cái tên quen thuộc, thành phố cảng. Đây là cửa ngõ ra biển rất quan trọng của miền Bắc. Hàng hóa từ Hà Nội, Bắc Ninh và nhiều tỉnh khác được đưa xuống Hải Phòng để xuất khẩu. Sau khi hợp nhất với Hải Dương, Hải Phòng mới rộng hơn 3.100 km vuông và có dân số hơn 4,6 triệu người. Thành phố không chỉ còn quanh khu vực cảng biển nữa mà kéo sâu vào đồng bằng sông Hồng. Điều này tạo ra một cấu trúc rất hợp lý. Phía đông có biển và cảng, ở giữa là khu vực đô thị Hải Phòng, phía tây là vùng công nghiệp và nông nghiệp của Hải Dương cũ. Cảng Lạch Huyện hiện là một trong những cửa ngõ hàng hải quan trọng nhất phía Bắc. Đây là nơi có thể tiếp nhận các tàu container lớn và giúp hàng hóa Việt Nam đi thẳng tới nhiều thị trường quốc tế. Vì thế Hải Phòng vẫn giữ vai trò rất rõ ràng, thành phố cảng và trung tâm công nghiệp lớn của miền Bắc. Và đứng đầu danh sách nếu xét theo thời gian trong hệ thống hành chính hiện đại, đó là Hà Nội. Ngày xưa Hà Nội rất nhỏ so với bây giờ, diện tích chỉ hơn 150 km vuông, dân số chưa tới nửa triệu người. Sau nhiều lần mở rộng, đặc biệt là năm 2008, Hà Nội đã lớn hơn rất nhiều. Hiện nay thành phố Hà Nội có diện tích hơn 3.300 km vuông và dân số hàng triệu người. Nhưng khác với nhiều thành phố khác, Hà Nội không sáp nhập với tỉnh nào trong đợt sắp xếp lớn vào năm 2025. Hà Nội đặc biệt bởi đây không chỉ là thành phố trực thuộc Trung ương mà còn là thủ đô. Quốc hội, chính phủ, các bộ ngành và nhiều cơ quan quan trọng của cả nước đặt tại đây. Nhưng Hà Nội không chỉ toàn phố. Ra khỏi khu vực trung tâm một đoạn, chúng ta sẽ gặp đồng ruộng, làng cổ, đồi núi, vùng nông thôn, bò trâu vẫn ăn cỏ.
Ba Vì có núi, Sóc Sơn có rừng, nhiều khu vực ngoại thành vẫn mang dáng dấp của làng quê Bắc Bộ. Hà Nội vì thế vừa là trung tâm chính trị hiện đại, vừa là một thành phố có lịch sử hơn 1.000 năm. Đây cũng là thành phố trực thuộc Trung ương lâu đời nhất trong bộ 9 hiện nay. Nhìn cả 9 thành phố trên bản đồ, chúng ta sẽ thấy mỗi nơi có một vai trò riêng. Miền Bắc có Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Phòng và Quảng Ninh. 4 thành phố này nằm khá gần nhau. Hà Nội là trung tâm chính trị, Bắc Ninh mạnh về công nghiệp điện tử, Hải Phòng là cửa ngõ cảng biển, Quảng Ninh mạnh về du lịch, cửa khẩu và kinh tế biển. Miền Trung có Huế và Đà Nẵng, Huế mạnh về di sản và văn hóa, Đà Nẵng mạnh về du lịch, dịch vụ và công nghệ. Miền Nam có thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai, đây là hai trung tâm công nghệ và kinh tế cực lớn. Xa hơn về phía Tây là Cần Thơ, quan trọng nhất của đồng bằng sông Cửu Long. Điều đáng chú ý nhất đó là các thành phố trực thuộc Trung ương hiện nay ngày càng lớn về diện tích. Đồng Nai rộng hơn 12.700 km2, Đà Nẵng gần 12.000 km2, thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 14 triệu dân, Cần Thơ đã có biển, Quảng Ninh vừa có biên giới Trung Quốc, vừa có hàng nghìn đảo. Vì vậy, chúng ta không nên hiểu 9 thành phố này đơn giản là 9 nơi có nhiều nhà cao tầng nhất Việt Nam. Chính xác hơn, đây là 9 đơn vị hành chính cấp tỉnh được tổ chức theo mô hình thành phố và có vai trò rất quan trọng trong phát triển đất nước. Bạn đang sinh sống ở thành phố nào? Ở địa phương nào? Hãy để lại ý kiến của mình bằng cách viết bình luận. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.